Xe đẩy hàng gấp gọn Stanley FT580 là giải pháp vận chuyển hàng hóa tiện lợi cho gia đình, cửa hàng và kho bãi. Thiết kế gấp gọn thông minh giúp tiết kiệm không gian lưu trữ và dễ dàng mang theo khi cần sử dụng. Khung xe bằng hợp kim thép chắc chắn cho khả năng chịu tải lên đến 70 kg, đáp ứng tốt nhu cầu vận chuyển nhiều loại hàng hóa khác nhau. Bánh xe viền cao su di chuyển êm ái, đồng thời hạn chế trầy xước sàn nhà trong quá trình sử dụng. Với tính linh hoạt và độ bền cao, Stanley FT580 phù hợp cho nhiều môi trường làm việc như nhà kho, siêu thị, văn phòng cũng như các chuyến du lịch và dã ngoại.